Xin chào mọi người và chào mừng các bạn đến với kênh của chúng tôi. Hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau khám phá một danh sách về 10 triết lý nhân sinh mà dù là ai, chúng ta đều nên đọc ít nhất một lần trong đời. Mời các bạn cùng xem 10 triết lý nhân sinh. Thứ nhất, nhân sinh một kiếp mộng, nổi trôi một kiếp người. Cuộc đời chúng ta trôi qua như những dòng sông êm đềm, không ngừng chảy đi trong vô tận. Trong hành trình này, chúng ta gặp gỡ, trải qua và học hỏi từ vô vàn những trải nghiệm. Vì vậy, khi chúng ta còn có thể hít thở, hãy sống cuộc đời này một cách tận hưởng và ý nghĩa nhất. Hãy nhớ những điều đáng nhớ và quên những điều không đáng nhớ. Hãy biến đổi những điều có thể thay đổi và hãy học cách vui vẻ chấp nhận những điều không thể thay đổi. Bởi vì đó mới chính là người có trí tuệ. Cuộc sống không chỉ là một cuộc sống cá nhân mà là một phần của sự kết nối với mọi người xung quanh chúng ta. Hãy trân trọng những mối quan hệ, gia đình, bạn bè, đồng nghiệp và những người chúng ta gặp gỡ trên hành trình này. Hãy trao đi niềm vui và yêu thương để cuộc sống trở nên tươi đẹp hơn. Hãy sống hết mình, hãy đắm chìm trong những niềm vui nhỏ bé và hãy dám mơ ước lớn lao. Đừng để sợ hãi và lo lắng cướp đi giấc mơ của bạn. Hãy thách thức những giới hạn, khám phá bản thân. Thứ hai, làm người thành công hay khổ đều là kết quả của việc làm chính mình. Trên con đường phát triển và trưởng thành, chúng ta trải qua những thử thách và khó khăn không thể tránh khỏi. Hãy nhớ rằng thành công không đến tự nhiên mà nó đến từ sự cống hiến, nỗ lực và đam mê trong công việc mà chúng ta đang làm. Hãy chú trọng vào việc phát triển kỹ năng và kiến thức của bản thân để trở thành những chuyên gia trong lĩnh vực mình yêu thích. Trên hành trình tìm đến bản thân, chúng ta phải đối mặt với những khó khăn và thử thách. Nhưng đừng sợ hãi, hãy nhìn thẳng vào chúng và vượt qua. Bởi những khó khăn là cơ hội để chúng ta trưởng thành, rèn luyện sự kiên nhẫn, sự kiên trì và sự sáng tạo. Ngoài việc làm chính mình, sự thành công còn liên quan đến khả năng làm việc nhóm và sẵn sàng giúp đỡ người khác. Hãy trân trọng mối quan hệ xung quanh, hãy chia sẻ kiến thức và kinh nghiệm của mình để cùng nhau tạo nên thành công lớn hơn. Cuối cùng, hãy nhớ rằng thành công thực sự đến khi bạn tìm thấy niềm vui và hạnh phúc trong công việc và trong cuộc sống. Thứ ba, nếu như kẻ địch khiến bạn tức giận, điều đó không có nghĩa là bạn chưa nắm được phần thắng. Thật sự, đó là một cơ hội để bạn thể hiện sự mạnh mẽ và kiểm soát bản thân. Nhưng khi bạn bè khiến bạn tức giận, điều đó chỉ cho thấy bạn thực sự quan trọng tình bạn này. Tình bạn đôi khi đòi hỏi sự thật và sự chân thành, nhưng trong quá trình đó, nó tạo ra những kết nối mạnh mẽ và sâu sắc. Khi gặp phải xung đột với bạn bè, hãy tìm cách giải quyết mâu thuẫn một cách xây dựng. Hãy lắng nghe và hiểu quan điểm của nhau. Bằng cách này, bạn sẽ xây dựng một mối quan hệ chắc chắn hơn dựa trên sự tôn trọng và lòng tin tưởng. Hãy nhớ rằng sự mạnh mẽ không chỉ đến từ việc chiến thắng đối thủ mà còn từ sự đoàn kết và ủng hộ của bạn bè. Khi chúng ta đứng vững bên nhau trong những thời điểm khó khăn, chúng ta càng trở nên mạnh mẽ hơn và tiến xa hơn trong cuộc sống. Thứ tư, nước chảy thì nước không tù, nước chảy trăm bước, nước tự trong. Những lời ngạn ngữ này không chỉ ám chỉ tính mạnh mẽ và quyết đoán của nước mà còn ám chỉ cả cuộc sống và con người. Làm người cũng vậy, sinh mệnh mỗi người nằm ở chỗ luôn vận động thiên biến vạn hóa. Cuộc sống không ngừng thay đổi và chúng ta phải thích nghi với những biến đổi đó. Chính sự thay đổi và phát triển là điều chúng ta cần để tiến lên trên con đường của mình. Nhưng cũng giống như nước chảy, chúng ta cần có sự mạnh mẽ và kiên nhẫn để vượt qua những trở ngại trong cuộc sống. Đôi khi, cuộc sống đặt trước chúng ta những thử thách khó khăn và gian truân. Nhưng bằng sự quyết tâm và nỗ lực không ngừng, chúng ta có thể vượt qua những khó khăn và tìm thấy con đường riêng của mình. Làm người cũng đòi hỏi chúng ta phải mở lòng và chấp nhận sự đa dạng của thế giới. Như nước chảy đa dạng qua các vùng miền, chúng ta cũng cần hòa nhập và tôn trọng văn hóa của những người xung quanh. Từ việc học hỏi và chia sẻ, chúng ta
có thể trở thành người mang đến sự hòa bình và hiểu biết. Đời sống tự nhiên này đòi hỏi sự thích nghi và sự mạnh mẽ, nhưng điều quan trọng nhất, chúng ta đều khao khát hạnh phúc. Chúng ta đều muốn tìm thấy niềm vui và an lạc trong cuộc sống. Thứ năm, thay đổi người khác không bằng thay đổi chính mình. Đó là một lời khuyên quan trọng cho cuộc sống. Rất nhiều khi chúng ta có xu hướng muốn thay đổi người khác theo ý muốn của mình. Chúng ta có những kỳ vọng và mong muốn với họ, nhưng thực tế là chúng ta không thể thay đổi ai đó nếu họ không muốn thay đổi. Thay vì tập trung vào việc thay đổi người khác, hãy chú trọng vào việc thay đổi chính mình. Hãy đặt mục tiêu và hướng tới sự phát triển cá nhân. Bằng cách cải thiện bản thân, chúng ta có thể trở thành nguồn cảm hứng và gương mẫu cho người khác. Để thay đổi chính mình, hãy dành thời gian để học hỏi và phát triển. Đọc sách, tham gia vào các khóa học và hoạt động mà bạn yêu thích. Tìm kiếm những nguồn cảm hứng và kỹ năng mới để trở thành phiên bản tốt nhất của chính mình. Khi chúng ta thay đổi chính mình, chúng ta tạo ra một sự khác biệt tích cực trong cuộc sống hàng ngày. Chúng ta trở nên mạnh mẽ hơn, tự tin hơn và có khả năng tác động đến người khác một cách tích cực. Điều này có thể truyền cảm hứng cho người khác và thúc đẩy họ tìm kiếm sự thay đổi bản thân. Thứ sáu, trong cuộc đời mỗi người đều phải đối diện với những người đáng ghét, đáng hờn. Nhưng nếu chúng ta có thể đặt mình vào vị trí của họ, có thể chúng ta sẽ thấy rằng họ thực sự là những người đáng thương. Đôi khi chúng ta bị tổn thương hoặc xúc phạm bởi những hành động hay lời nói của những người khác. Cảm xúc tức giận và oán trách có thể hiện diện trong lòng chúng ta. Nhưng liệu chúng ta đã từ bỏ cơ hội để hiểu và tha thứ cho họ? Thay vì tức giận và trả đũa, hãy thử đặt mình vào vị trí của người khác. Cố gắng hiểu tại sao họ hành động như vậy, tìm hiểu về quá khứ và hoàn cảnh của họ. Đôi khi, sự đáng ghét và hờn dỗi của họ chỉ là hình ảnh bề ngoài, còn bên trong họ cũng có những nỗi đau và khó khăn riêng. Khi chúng ta thực sự đặt mình vào vị trí của người khác, có thể chúng ta sẽ nhìn thấy sự đáng thương trong họ. Có thể họ đã trải qua những trải nghiệm đau khổ và thất bại. Họ có thể đã mất đi lòng tin và sự yêu thương từ người khác. Vì vậy, trong việc làm người, hãy tha thứ và bao dung cho tất cả những người ta từng gặp, tất cả những người ta từng quen, để đối xử với họ một cách lương thiện và tôn trọng. Bởi chúng ta không biết được những cuộc đời và những trải nghiệm mà họ đã trải qua. Thứ bảy, 100.000.000 hạt mưa rơi, không hạt nào rơi nhầm chỗ. Tất cả những người ta từng gặp, không một người ngẫu nhiên. Người đến bởi nợ đầy, người đi bởi duyên cạn. Mọi thứ đều là duyên phận an bài. Cuộc sống này không phải chỉ là những sự gặp gỡ và chia ly ngẫu nhiên. Mỗi người mà chúng ta từng gặp đều có một ý nghĩa đặc biệt. Họ đến trong cuộc đời chúng ta không chỉ bởi sự ngẫu nhiên, mà còn bởi sự kết nối của duyên phận. Nhìn lại quá khứ, chúng ta thấy rằng những người đã từng xuất hiện trong cuộc đời chúng ta, dù là người mới gặp qua hay người đi qua nhanh chóng, đều đã để lại những dấu ấn và học hỏi cho chúng ta. Mỗi cuộc gặp gỡ đều có ý nghĩa riêng, một món quà từ vũ trụ. Hãy nhận thức rằng mọi thứ trong cuộc sống đều được sắp đặt bởi duyên phận. Từ những món quà và thử thách của số phận, chúng ta học cách đón nhận và trân trọng mọi sự xuất hiện và ra đi. Mỗi người ta từng gặp, mỗi sự kiện từng trải đều là một phần không thể tách rời trong câu chuyện đặc biệt của chúng ta. Vì vậy, hãy trân trọng mỗi người ta từng gặp, mỗi ngày từng trôi qua. Duyên phận đã đem họ đến bên cạnh chúng ta để chúng ta học và trưởng thành. Thứ 8, mặt trời mỗi ngày đều mọc ở đằng đông và lặn ở đằng tây. Vì vậy, cuộc sống của chúng ta cũng như một ngày hình thành từ những lúc buồn và những lúc vui, đối mặt với khó khăn cũng như nhìn nhận tích cực, đối mặt với tiêu cực cũng không thể tránh được. Vì vậy, hãy hà tất phải ưu sầu. Mỗi sáng thức dậy, chúng ta nhìn thấy mặt trời mọc, tạo nên một khởi đầu mới. Dù cuộc sống đầy thách thức và khó khăn, chúng ta cũng nhìn thấy ánh sáng hy vọng và tiếp tục bước đi. Ngược lại, khi mặt trời lặn, chúng ta nhận ra rằng mọi sự vui vẻ và hạnh phúc đều có thời gian kết thúc. Nhưng chúng ta không sợ
vì ngày mai mặt trời sẽ lại mọc, mang đến cơ hội mới. Dù cuộc sống gặp phải khó khăn, chúng ta không bỏ cuộc. Thay vào đó, chúng ta nhìn thấy mọi tình huống từ một góc nhìn tích cực. Chúng ta tìm kiếm học hỏi và phát triển từ những thử thách mà đời sống đặt ra. Bởi vì một trái tim và tâm trí lạc quan sẽ giúp chúng ta vượt qua mọi trở ngại. Tuy nhiên, đôi khi cuộc sống mang đến những điều tiêu cực và khó chịu. Chúng ta không thể tránh khỏi những thất bại, sự thất vọng hay những lúc buồn bã. Nhưng chúng ta không gục ngã, vì chúng ta biết rằng trong sự tiêu cực cũng có những bài học và cơ hội để trưởng thành. Thứ 9, khi mình sinh ra, mình khóc, còn mọi người xung quanh lại vui mừng. Đó là khởi đầu của cuộc sống, một hành trình đầy thú vị và không thể dự đoán trước. Nhưng khi chúng ta ra đi, chúng ta cười, trong khi mọi người xung quanh lại rơi nước mắt. Đó là kết thúc của cuộc sống, một chuyến đi cuối cùng trên vòng xoay luân hồi. Cuộc sống là một chuỗi liên tục của các giai đoạn, từ sự ra đời đến sự chết đi. Trong quá trình này, chúng ta trải qua nhiều trạng thái, kinh nghiệm và học hỏi. Mỗi cuộc đời là một câu chuyện riêng biệt, với những khó khăn, thách thức và niềm vui riêng. Chúng ta sinh ra trong luân hồi, nơi tất cả mọi thứ thay đổi và trôi qua. Thời gian trôi đi, những trải nghiệm và cảm xúc của chúng ta cũng dần trở thành một phần của quá khứ. Nhưng đồng thời, chúng ta cũng biết rằng chúng ta mất đi trong luân hồi, trở về với nguồn gốc của chúng ta. Mặc dù cuộc sống có thể chỉ là một chặng đường ngắn ngủi, nhưng điều quan trọng là cách chúng ta sống trong khoảng thời gian đó. Hãy trân trọng mỗi khoảnh khắc, mỗi trạng thái và mỗi trải nghiệm mà chúng ta gặp phải. Vì cuộc sống không chỉ là về sự sinh ra và tử vong, mà còn là về những hành động, tình yêu và ý nghĩa mà chúng ta mang đến cho thế giới. Thứ 10, đời người được cơ hội làm người, sống không chỉ để mang đến những niềm vui cho chính mình, mà còn để chia sẻ yêu thương với những người xung quanh. Hãy sống không để gieo rắc nhiều tiếc nuối, mà để đời người trở nên tràn đầy ý nghĩa. Khi muốn cười, hãy cười. Khi muốn khóc, hãy nhẹ nhàng buông tiếng khóc. Chúng ta không cần giữ lại những cảm xúc trong lòng mình, hãy biểu lộ chúng ra ngoài. Khi muốn yêu, hãy mở lòng và tỏa sáng tình yêu. Đừng để khi đã xa rồi mới biểu lộ, vì điều đó cũng không thể thay đổi được gì. Hãy xây dựng một cộng đồng yêu thương, nơi mọi người cùng nhau chia sẻ niềm vui và trau dồi tình bạn. Hãy tạo ra những kỷ niệm đáng nhớ và cùng nhau vui chơi. Vì cuối cùng, khi chúng ta ra đi, những điều chúng ta sở hữu không còn quan trọng, mà những hành động và tình yêu chúng ta dành cho nhau mới là điều quan trọng nhất. Hãy sống cuộc đời mình một cách đầy trách nhiệm và yêu thương. Đừng để những tiếc nuối làm mất đi niềm vui và ý nghĩa cuộc sống. Đừng quên nhấn nút đăng ký kênh và nhấn chuông thông báo để không bỏ lỡ những video thú vị tiếp theo trên kênh của chúng tôi. Hãy bình luận và chia sẻ ý kiến của bạn về những triết lý này. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Chúc mọi người có một ngày tràn đầy niềm vui và ý nghĩa.